Sau khi nhà tiên tri Muhammad qua đời, cộng đồng Hồi giáo đã tranh cãi và chia rẽ ý kiến về người thừa kế ngôi vị Caliph xứng đáng nhất, và từ đó mà hình thành nên hai hệ phái Sunni và Shia. Ngày nay, trong khi Ả Rập Saudi với thánh địa Mecca là trung tâm của hệ phái Sunni, thì những tín đồ Shia lại tập trung chủ yếu tại Iran, tạo thành hai thế lực Hồi giáo lớn mạnh nhất chi phối toàn bộ vùng Trung Đông. Mình là Sang, và để tiếp tục hành trình trên con đường Hồi giáo, hôm nay chúng ta sẽ cùng đến và giải mã biểu tượng quốc gia của đất nước Iran. Iran thuộc khu vực Tây Á và gần như nằm ngay tại trung tâm của châu Á, trải dài như một chiếc cầu nối liền hai lục địa Á và Âu. Bên cạnh đó, Iran còn kiểm soát eo biển Hormuz, con đường biển duy nhất từ Vịnh Ba Tư thông ra đại dương, chuyên chở gần 1/4 tổng lượng dầu mỏ của toàn cầu, là một trong những vị trí chiến lược quan trọng nhất trên thế giới. Có lẽ vì thế mà ngay từ thời cổ đại, Iran đã luôn là một điểm nóng trong những cuộc xung đột giữa các cường quốc Đông và Tây. Xuất hiện đầu tiên tại Iran là văn minh Elam trong khoảng thiên niên kỷ thứ tư trước công nguyên, một trong những nền văn minh cổ xưa nhất thế giới. Sau đó, những dân tộc Iran cổ đại đã di cư từ vùng Trung Á đến đây, mang theo tôn giáo của họ là Hỏa giáo, với người Medes là dân tộc hùng mạnh nhất. Nhưng sau đó dưới sự lãnh đạo của Cyrus Đại Đế, người Ba Tư đã lật đổ người Medes và chinh phục một vùng lãnh thổ rộng lớn nhất thế giới tính đến thời bấy giờ, thành lập nên đế chế Achaemenid, hay còn gọi là đế chế Ba Tư đầu tiên vào thế kỷ thứ 6 trước công nguyên. Tên gọi Persia hay Ba Tư trong tiếng Việt là cách mà các sử gia Hy Lạp cổ đại đã gọi những dân tộc Iran này. Nhưng đế chế vĩ đại Achaemenid cũng đã phải sụp đổ trước những cuộc chinh phạt của Alexander Đại Đế bất khả chiến bại vào năm 331 trước công nguyên. Tuy nhiên, người Ba Tư sau đó cũng không chịu khuất phục mà đã nổi dậy giành lại lãnh thổ của mình, thành lập nên các đế chế hùng mạnh tại phương Đông là Parthia và Sassanid, hình thành nên thế đối trọng với đế chế La Mã tại phương Tây trong suốt thời cổ đại. Đến thế kỷ thứ 7 thì thanh gươm Hồi giáo của người Ả Rập đã vươn đến Ba Tư, dẫn đến cuộc cải đạo quy mô của những tín đồ Hỏa giáo sang Hồi giáo. Dù vậy, những thành tựu của Ba Tư còn đóng góp một vai trò trung tâm trong thời đại hoàng kim của Hồi giáo. Bản sắc văn hóa truyền thống của Iran vì thế mà không hề mất đi trong suốt thời kỳ này. Ba Tư sau đó tiếp tục bị người Thổ Seljuk và người Mông Cổ chinh phạt trước khi vương triều Safavid của chính người Iran nổi dậy vào năm 1501, lập nên một vương quốc thống nhất dưới sự cai trị của các Shah và đưa ra một quyết định thay đổi hoàn toàn lịch sử Iran và thế giới Hồi giáo. Đó là chọn dòng Hồi giáo Shia làm tôn giáo chính thức. Iran từ đó cũng trở thành đại kình địch của đế chế Ottoman của người Thổ, vốn theo dòng Hồi giáo Sunni. Các triều đại lớn của Iran sau đó nối tiếp nhau là Afshar, Zand, Qajar và sau cùng là triều đại Pahlavi. Vị vua cuối cùng của Iran là Mohammad Reza Pahlavi vì những chính sách phương Tây hóa và thân Mỹ của mình mà đã bị Khomeini, nhà lãnh đạo của Hồi giáo Shia lật đổ trong cuộc cách mạng Hồi giáo. Kể từ đó, nước Cộng hòa Hồi giáo Iran ra đời với thành phố lớn nhất và thủ đô là Tehran, được lãnh đạo bởi một lãnh tụ tối cao, cũng là người đứng đầu dòng Hồi giáo Shia. Iran từ đó trở thành một đại kình địch với Ả Rập Saudi, vương quốc lãnh đạo của dòng Hồi giáo Sunni. Biểu tượng Trung Quốc kỳ ngày nay của Iran là hình ảnh cách điệu của chữ Allah, có từ sau cuộc cách mạng Hồi giáo vào năm 1979. Tuy nhiên, biểu tượng thành công nhất cho việc thể hiện bản sắc văn hóa truyền thống cổ xưa của Iran xuyên suốt trong lịch sử là sư tử và mặt trời, đã từng được thể hiện trên những lá quốc kỳ trong quá khứ của Iran. Trước hết, chúng ta hãy nói về biểu tượng mặt trời. Tại vùng Cận Đông và Trung Đông cổ đại, hình ảnh mặt trời vốn dĩ đã xuất hiện từ rất sớm trong nghệ thuật, tín ngưỡng và văn hóa, thường được thể hiện dưới hình ảnh một chiếc đĩa có cánh, tượng trưng cho sức mạnh của các vị thần tối cao và quyền lực của hoàng gia. Biểu tượng này sau đó đã ảnh hưởng đến văn hóa Ba Tư và kể từ triều đại của Darius Đại Đế, hình ảnh một người đàn ông đã được đặt phía trên đôi cánh và trở thành biểu tượng tượng trưng cho vị thần tối cao Ahura Mazda của Hỏa giáo. Hỏa giáo của người Ba Tư là một trong những tôn giáo lâu đời nhất thế giới và Ahura Mazda là vị thần toàn năng đã sáng tạo nên ánh sáng cho toàn nhân loại. Vì vậy mà cũng được thể hiện như một vị thần mặt trời ngự trên đôi cánh. Biểu tượng tôn giáo văn hóa này sau đó đã có một sức sống vô cùng mãnh liệt khi không hề mất đi sau sự ảnh hưởng của làn sóng Hồi giáo trong thế kỷ thứ 7 và cả cuộc cách mạng Hồi giáo năm 1979. Ngày nay, nó được sử dụng để tượng trưng cho chủ nghĩa dân tộc Iran và xuất hiện rộng rãi ở khắp các địa điểm công cộng trên đất nước. Ngoài ra, biểu tượng mặt trời của Iran trong lịch sử luôn là một đối trọng với biểu tượng mặt trăng của người Thổ Nhĩ Kỳ. Kể từ khi vương triều Safavid chọn dòng Hồi giáo Shia làm tôn giáo chính thức, thì mặt trời của người Ba Tư đã trở thành hình ảnh đối địch với biểu tượng mặt trăng của đế chế Ottoman theo dòng Sunni. Mặt trăng và mặt trời từ đó cũng trở thành biểu tượng của hai thế lực Hồi giáo hùng mạnh nhất tại Trung Đông. Còn về biểu tượng sư tử thì đây chính là hình tượng của chòm sao sư tử, một trong số những chòm sao sáng nhất và dễ nhận thấy nhất trên bầu trời đêm, mô phỏng lại tư thế của một con sư tử.
Hình ảnh mặt trời và sư tử sau đó đã được các nhà chiêm tinh học Babylon cổ đại kết hợp cùng nhau để thể hiện thời điểm khi mặt trời đi vào ngôi nhà của chòm sao sư tử và đạt sức mạnh đỉnh điểm trên bầu trời vào ngày hạ chí, tức là ngày có thời gian ban ngày lâu nhất trong năm. Vì thế mà khác với truyền thống châu Âu xem sư tử là biểu tượng của vua chúa, trong truyền thống văn hóa vùng Cận Đông từ thời cổ đại, sư tử là hình ảnh gắn liền với các vị thần tối cao. Thần mặt trời Shamash thường được mô tả đứng trên lưng một con sư tử, tượng trưng cho sự chiến thắng của ánh sáng mặt trời. Tương tự như vậy, trong Kitô giáo sau này, Chúa Jesus được gọi là sư tử của Juda, và trong Hồi giáo, Hồi vương Ali được các tín đồ Hồi giáo dòng Shia tôn xưng là sư tử của Allah. Tại Ba Tư, biểu tượng mặt trời và sư tử do đó cũng đã luôn gắn liền với các vị Shah, vua của Ba Tư, thể hiện vương quyền tối cao và thần quyền thiêng liêng của nhà vua. Có thể thấy biểu tượng mặt trời và sư tử trong lịch sử Iran lần lượt tượng trưng cho hai trụ cột quan trọng nhất của xã hội, vương quốc và tôn giáo, vương quyền và thần quyền. Một Shah vừa là một vị vua vừa là một vị thánh, và hai nhân vật tiêu biểu cho hai vai trò này dưới thời triều đại Safavid là Jamshid và Ali. Theo sử thi Shahnameh, bộ sử thi quan trọng nhất về các vị vua Ba Tư, thì Jamshid là vị vua thứ tư và cũng là vị vua vĩ đại nhất mà thế giới từng được biết đến. Ông được thần tối cao Ahura Mazda giao nhiệm vụ nuôi dưỡng và cai trị vạn vật trên trái đất. Với rất nhiều những phát minh giúp cuộc sống con người tốt đẹp hơn, triều đại của Jamshid đã đưa con người tiến vào một nền văn minh vĩ đại. Huyền thoại quan trọng nhất về Jamshid là khi ông, vì muốn xua đuổi một mùa đông tàn ác và cứu lấy nhân loại, đã cho làm một ngai vàng khảm đầy đá quý. Vua Jamshid ngồi lên ngai vàng và các loài quỷ Deva nâng ông bay lên trời. Từ trên cao, chiếc ngai vàng tỏa ra ánh sáng rực rỡ như mặt trời, xua tan mùa đông lạnh lẽo. Vạn vật trên trái đất tụ hội và ăn mừng quanh Jamshid, tuyên bố rằng đây chính là Nowruz, ngày mới, và đây cũng chính là nguồn gốc của ngày lễ mừng năm mới của người Iran, được tổ chức vào ngày 20 tháng 3 hàng năm. Còn Thánh Ali là em họ và cũng là con rể của nhà tiên tri Muhammad, là chủ nhân của thanh gươm huyền thoại Zulfikar mà tụi mình đã kể trong video về Ả Rập Saudi. Ông là caliph cuối cùng của vương triều Hồi giáo Rashidun, một nhân vật nổi tiếng vì lòng dũng cảm và sự dũng mãnh trên chiến trường trong thời kỳ bành trướng của Hồi giáo, được người đời tôn xưng là sư tử của Allah. Cũng chính vì nhân vật này mà cộng đồng Hồi giáo đã chia tách thành hai hệ phái khác nhau. Cụ thể là sau cái chết của tiên tri Muhammad, những tín đồ của hệ phái Sunni truyền thống cho rằng Abu Bakr, cha vợ của nhà tiên tri, là người thừa kế chính thức ngôi vị caliph. Còn những tín đồ của hệ phái Shia lại cho rằng Ali mới là người thừa kế xứng đáng. Và đa số những tín đồ Shia trên thế giới ngày nay chính là tập trung tại Iran. Sau đó, triều đại tiếp theo trong lịch sử Iran là Qajar lại cố gắng khôi phục những bản sắc văn hóa Iran bản địa xa xưa trong thời kỳ tiền Hồi giáo. Khi đó, mặt trời vẫn là hình ảnh của nhà vua Jamshid, nhưng sư tử lúc này lại tượng trưng cho một nhân vật khác là người anh hùng Rostam. Rostam cũng là một nhân vật trong bộ sử thi Shahnameh, người vĩ đại nhất trong số các Paladin, những hiệp sĩ thần thánh của Iran. Những huyền thoại về Rostam gắn liền với triều đại Parthia thời cổ đại. Được miêu tả là người anh hùng dũng cảm nhất đã thực hiện thành công 7 nhiệm vụ của Rostam để giải cứu Shah của Ba Tư. Chàng cưỡi trên con chiến mã Raksh dũng mãnh và mặc một bộ áo choàng đặc biệt làm từ da báo. Do gắn liền với người anh hùng Rostam mà biểu tượng sư tử thời Qajar mang một tinh thần dân tộc rất cao, tượng trưng cho những vị anh hùng dũng cảm của Iran sẵn sàng bảo vệ đất nước trước mọi kẻ thù. Ngai vàng mặt trời tại cung điện Golestan của hoàng gia Iran cũng được thiết kế trong thời Qajar, với hình ảnh trung tâm là một chiếc đĩa mặt trời rực rỡ. Còn các Shah của Iran khi ngồi trên ngai vàng chính là một con sư tử uy nghiêm nhất. Huân chương sư tử và mặt trời cũng được nhà Qajar thiết lập để vinh danh những quan chức có đóng góp to lớn đối với đế chế Ba Tư. Tuy nhiên, sau cuộc cách mạng Hồi giáo vào năm 1979, biểu tượng sư tử và mặt trời đã hoàn toàn bị cấm và loại bỏ tại Iran, chỉ vì chính quyền Hồi giáo mới cho rằng biểu tượng này tượng trưng cho triều đại Pahlavi thân phương Tây trước đó mà quên đi tất cả những ý nghĩa mang tính dân tộc và tôn giáo thiêng liêng của nó. Ngày nay, biểu tượng này vẫn còn được sử dụng bởi một bộ phận những người Iran lưu vong ở nước ngoài phản đối chế độ Cộng hòa Hồi giáo. Như vậy có nghĩa là sư tử và mặt trời tại Iran là một biểu tượng thất truyền nhưng đã thành công một cách đặc biệt trong việc thể hiện bản sắc văn hóa của Iran. Nó có nguồn gốc từ tận thời đại của Hỏa giáo Ba Tư, khi người ta vẫn còn tôn thờ mặt trời, và thể hiện hai trụ cột quan trọng nhất trong xã hội của đất nước này là vương quyền tối cao của các Shah và thần quyền thiêng liêng của các Imam trong dòng Hồi giáo Shia. Ok, mình hy vọng bạn đã học được một điều mới trong hôm nay và sẽ có cảm hứng để học một điều mới nữa trong ngày mai. Bạn còn từng nhìn thấy biểu tượng này ở đâu nữa nào? Hãy thảo luận cùng tụi mình ở phần comment và ủng hộ team bằng cách nhấn vào 3 nút bấm này nhé. Mình là Sang, rất cảm ơn sự theo dõi của các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại.